Đây là đâu? Sao anh rủ em xuống quận 9 lần? Anh biết em chạy xe xuống đây phải nói là em tưởng em lạc tới nơi rồi không? Đâu, anh thấy cũng bình thường mà. Nhưng mà đây là ở đâu? Bộ hôm nay em định làm bếp ngoài trời giống hôm nướng bánh tráng nữa hả? Hay sao? Không, hôm nay mình chỉ đến đây rồi mình phải gặp một người nữa. À, bếp chiến là phải có khách mời đúng không? Đúng rồi. Yeah. Vô Lâu quá không gặp. Cái nữa. Quá đáng vậy không vậy? Tại mừng quá. Chờ một buổi trời chứ mặt tươi mà thành cái mặt đơ luôn mà cũng chưa chào xong. Còn 2 cái chân nữa. Có 2 cái chân nữa hả? Vậy thật cần phải diễn luôn không? Thôi thấy mà anh đơ quá thôi, không ai nữa đâu. Ủa mà 2 người quen hả? Quen chứ anh, Quen tụi em đó. là hay hớt tóc chung một chỗ cho nên gặp nhau hoài. Anh muốn cái đi cắt tóc không? Để chỗ này cắt Chỗ đẹp cắt tóc ha. đẹp lắm anh ơi. Đẹp lắm, giới thiệu cho ảnh đi. Cảm ơn. Cảm ơn hai em nha. Thôi chúng ta bắt đầu chương trình Anh đi. có thể là tỉa lông mày hay gì cạo râu cũng được. Thôi chúng ta sẽ không chặt chém anh Nghĩa nữa. Và bây giờ là thời gian để chúng ta bắt đầu bếp chiến. Bây giờ mời khách mời vào đúng vị trí của mình. Ở bên kia đó. Thời đó. Xin chào mừng tất cả các bạn đã đến với chương trình Bếp Chiến. Và chương trình của chúng ta là một chương trình vô cùng đặc biệt, thú vị và vui nhộn nữa. Với tiêu chí là ăn thử làm thiệt, biến tất cả những công thức vô cùng phức tạp thành đơn giản. Và người luôn đồng hành và hỗ trợ chúng ta biến những cái công thức phức tạp đó thành đơn giản, đó chính là sư đồ bếp anh Alan Nghĩa. Chào mừng anh. Và một người cũng rất là quan trọng và khách mời ngày hôm nay đó chính là anh Quang Đăng. Yeah. Với biệt danh Đăng Đơ từ những ngày đầu tập nhảy, nhưng sau khi đạt giải cao tại một cuộc thi trên truyền hình thì Quang Đăng có vẻ đã hết đơ khi nhận được nhiều lời mời làm mẫu ảnh, đóng phim và quảng cáo. Ngoài việc thường xuyên giới thiệu các MV thể hiện khả năng nhảy múa thì hiện nay anh còn là biên đạo cho các ca sĩ nổi tiếng. Tham gia bếp chiến với chủ đề Giáng sinh lần này, Quang Đăng sẽ phô diễn thêm khả năng nấu nướng của mình nữa chăng? Quang Đăng xin thân chào tất cả quý vị khán giả của chương trình Bếp Chiến. Hôm nay Quang Đăng đến đây tham dự chương trình với tinh thần ăn là chính, thi là phụ. Nhưng mà Quang Đăng vẫn sẽ quyết tâm chiến hết mình với lại Ghiu Lê. Vậy bây giờ chúng ta đã biết khách mời là ai rồi và cũng đã gặp được anh Alan Nghĩa. Thì muốn hỏi anh chủ đề ngày hôm nay là gì anh? Giờ là tháng 12 là mùa đông. Đúng chắc rồi. Luôn rồi đó. Tháng 12 là chỉ có Giáng sinh thôi. Chủ đề hôm nay là Giáng sinh. Vậy cái chủ đề ngày hôm nay mà anh đưa ra là về Giáng sinh thì có liên quan gì tới cái địa điểm đặc biệt mà anh sẽ đưa tụi em đi không? Dĩ nhiên là phải có liên quan là hết với em. Bây giờ muốn biết thì theo anh đi. Muốn lắm rồi đó. Ok, đi về. Rồi, đi. Dắt tụi em tới đây là cơ sở bảo trợ trẻ em Thiên Thần. Hôm nay dắt tụi em tới là tụi em được chơi chung với mấy em nhỏ tha hồ luôn. Nè, nói vậy thôi chứ lát đừng giành chơi nha. Anh nè, coi vậy vô anh giành hết. Không bao giờ giành, yên tâm. Chắc là anh phải đưa em vô trong để giới thiệu cho em nhiều hơn rồi đó. Vô đi. Chào cô. Chào con. Chào cô. Chào con. Xin giới thiệu với hai em. Đây là cô Phạm Thị Lan, phó giám đốc của cơ sở bảo trợ trẻ em Thiên Thần ở đây. Cô cho hỏi là cái cơ duyên nào mà cô mở ra cái cơ sở mà bảo trợ trẻ em này? Lúc trước đó là nhà cô có một cái xưởng ở đường Lê Trân Long. Thì có một người ta gửi em bé, xong rồi người ta không có tiền, người ta không nuôi nổi thì người ta mới vô người ta nhờ ông xã của cô như là nuôi giùm, chứ giờ người ta nuôi không nổi nữa. Mình là bé, có cái bé nào mà có cái duyên đến với lại cơ sở của mình một cái rất là đặc biệt? Những đứa bé này cô thấy đa số là tụi nó có hoàn cảnh giống nhau hết. Có đứa mẹ mới có 14 tuổi, có đứa mẹ nó cũng mới có 16 tuổi thôi. Rồi có đứa cũng là tự bà ngoại mang vô đây. Rồi cũng có những đứa người ta để trước cửa đây. Hiện tại ở đây thì có khoảng bao nhiêu bé hả cô? Ở đây của cô là có 29 bé. Tính những cái bé nhỏ đó thì bé lớn nhất là 2 tuổi.
Còn bé nhỏ nhất thì chừng 3 tháng. Có ba bé lớn, có nghĩa là gia đình cha mẹ nó còn nhưng mà gia đình khó khăn đó, nuôi nó không nổi. Khi mà cô mở này ra thì về vấn đề dinh dưỡng á, là cô ở đây là cô tự tìm hiểu hay là cô nhờ đến các chuyên gia về dinh dưỡng thì họ sẽ... Mấy cô bảo mẫu ở đây á, thì mấy cổ học, mấy cổ cũng có bằng bảo mẫu hết rồi con. Có nghĩa là mấy cổ vô trong đó, mấy cổ học thì ở trong đó người ta cũng chỉ dẫn cho mấy cổ là nấu ăn cho các bé từ 6 tháng trở xuống là sao, hay là 6 tháng trở lên là sao. Nếu mà cô vậy sau này lớn lên thì không biết mấy bé thì định hướng nghề nghiệp làm sao hả cô hả? Thì sau này mấy bé cô nuôi ở đây, nếu mà những bé còn ở lại với cô thì cô sẽ nuôi cho đến 18 tuổi, rồi khi đó mấy bé muốn đi theo cái hướng nghề nghiệp của nó, nhưng thích gì thì nó học theo cái đó. Cô mai mốt mà muốn học nhảy cô qua lớp của Quang Đăng nha cô, còn muốn học hát là Ghiêu Lê dạy cho. Còn nấu ăn nè cô. Đầy đủ luôn. Vậy thì tốt quá rồi, có gì nữa. Rất là cảm ơn cô là đã chia sẻ những thông tin về cái cơ sở bảo trợ của mình đối với những trẻ em mà cơ nhở như vậy. Và cũng hy vọng rằng sắp tới thì cơ sở mình sẽ nhận càng ngày càng ít em lại chứ không có nhận nhiều được. Có nghĩa là càng ngày mình càng nhận được ít có trẻ em được bị bỏ rơi thôi cô. Và cô có nhiều thời gian để chăm sóc cho gia đình mình, cho con của mình nữa. Vậy là chúng ta hôm nay là lại đến thăm các em thôi, hay là chúng ta có làm gì cho các em nhân dịp Giáng sinh không anh? Có chứ em, lúc nào cũng vậy. Em gặp anh lúc nào cũng phải có thử thách. Thử thách gì này chúng ta sẽ trang trí một cây thông. Hình như nó cũng không liên quan tới bếp. Đúng Mà nó liên quan tới Giáng sinh chấp nhận. Nhưng mà trang trí cây thông ngay tại đây. Đúng vậy. Cái này hơi khó đó, hai tụi em không biết trang trí đủ để nguyên một cây thông dành cho tất cả các bé không nữa. Em yên tâm đi, sẽ có người giúp hai em thêm nữa chứ đâu phải là bắt hai em làm không đâu. Vậy anh đang sẵn sàng chưa? Rồi, vô. Đi, thử thách, đi thôi, trang trí cây thông. Em cũng muốn làm Noel trong Noel hả Kiều? Đó, giống thiên thần rồi đó. Một phát ăn ngay. Trong một cái thời gian rất là ngắn mà hai tụi em cũng đã cố gắng hoàn thành trang trí cây thông, vậy là anh thấy một cái sự hợp tác của tụi em rất là hợp tác. Có màu sắc lung linh sáng tối, rồi có cái điểm nhấn vô nữa. Vậy là về cái cách cảm nhận màu của tụi em cũng rất là tốt. Như vậy là thử thách đầu tiên Ghiêu với anh Quang Đăng hợp tác có vẻ khá là hợp lý với nhau. Và cũng đã hoàn thành xong rồi, chúng ta đã có một cây thông trang trí rất là đẹp, rất là lấp lánh dành cho các bé. Tiếp theo sẽ là gì thì mọi người đón chờ nha. Bếp Chiến sẽ quay trở lại trong ít phút nữa thôi. Mình có củ dền không cô? Vậy em ăn củ dền nha, anh sẽ ăn mấy cái khác. Nó cũng màu xanh, cần mua không? Ăn luôn. Đi chợ cho các bé mà không có nghĩ tới các bé, toàn nghĩ tới bản thân không.